Trong tâm thức của nhiều người, tiên nhân là những vị đã đạt đến cảnh giới vượt qua khổ đau, thoát khỏi vòng luân hồi sinh tử, sống trong sự an lạc, không còn bị ràng buộc bởi nhân quả. Nhưng có phải thật sự như vậy? Hay ngay cả tiên nhân cũng phải chịu đựng nghiệp báo như bao sinh linh khác trong cõi luân hồi? Qua các câu chuyện dân gian và những ghi chép trong kinh điển, có nhiều trường hợp cho thấy ngay cả những bậc tiên nhân cao thâm cũng không thể tránh khỏi quy luật của nhân quả. Họ cũng từng mắc phải sai lầm trong quá khứ, để lại những món nợ nghiệp chướng cần phải trả. Những câu chuyện về các tiên nhân phải đối diện với nghiệp lực, đối mặt với khổ đau, thử thách là minh chứng cho thấy không ai có thể hoàn toàn thoát khỏi quy luật vũ trụ này. Vậy, liệu chúng ta có thể tránh né nghiệp quả, hay cần phải học cách đối diện, chấp nhận và chuyển hóa chúng? Câu hỏi này không chỉ dành riêng cho những người tu tiên, mà còn là bài học quan trọng cho tất cả chúng ta trong cuộc sống thường nhật. Hãy cùng cổ nhân khám phá những bí mật đằng sau nghiệp lực và làm thế nào để đối mặt với nó một cách khôn ngoan, từ đó tìm ra con đường dẫn đến sự giải thoát và an lạc thực sự. Hãy nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những kiến thức sâu sắc và những câu chuyện ý nghĩa về triết lý sống mà cổ nhân mang lại. Liệu tu thành tiên có thật sự sung sướng? Thành tiên rồi có thật sự hết khổ? Chúng ta đều biết rằng tu tiên là cấp bậc cao nhất trong các pháp tu của đạo giáo từ cổ chí kim. Đến nay chỉ có vài vị đắc đạo, nhưng dưới góc nhìn Phật giáo, tiên nhân cũng chỉ là một chúng sinh đau khổ. Một vị cao tăng từng nói rằng, đối với phép tu tiên trường sinh bất lão thì có, nhưng ra khỏi sinh tử luân hồi thì không. Người xưa nếm mật nằm gai khổ nhọc để tu tiên, mong ngài đắc đạo mà chẳng biết rằng, kể cả khi đã đắc đạo thành tiên nhân, một khi hết phước vẫn phải vất vưởng trong tam đồ, luân hồi sáu nẻo. Tuệ Tâm Đại Sư khi đọc Cao Tăng Truyện, thấy sách vẫn xếp Lão Tử và Khổng Tử ở đầu tiên, đã mơ hồ hiểu rằng hai vị này có khả năng là bậc thị hiện, bởi Bồ Tát ẩn mật trong nhân gian để độ chúng sinh. Lý do sâu sắc và vi tế này thường khó hiểu với người phàm. Vậy, Lão Tử và Khổng Tử có phải là hiện thân của Bồ Tát không? Bản chất thật sự của phép tu tiên dưới góc nhìn của Phật giáo sẽ như thế nào? Phật giáo lấy từ bi làm gốc, phương tiện làm cửa, không có đố kỵ, chẳng có chướng ngại, tất cả đều bình đẳng. Không tìm người gây phiền não, cũng chẳng nói thị phi của người khác. Đó là chỗ vĩ đại của Phật giáo. Giáo chủ của đạo giáo là Lão Tử, người trước tác bộ Đạo Đức Kinh mà ai ai cũng biết. Tuy nhiên, ít ai biết rằng kiếp trước, ông là đệ tử của Phật, chính là tôn giả Ca Diếp. Ngài tu hành đầu đà nguyện hóa thân thành Lão Tử để hóa độ chúng sinh. Giáo chủ của Nho giáo là Khổng Tử, ông cũng trước tác bộ Xuân Thu, nhưng kiếp trước, ông cũng là đệ tử của Phật, hóa thân thành Hủy Nguyệt Đồng Tử. Các vị đó ở Trung Quốc không chỉ truyền bá lý luận của đạo giáo và Nho giáo để phổ truyền Phật giáo, mà sau đó còn đưa Phật giáo Đại Thừa vào giáo lý của mình, khiến cho tam giáo hợp nhất. Do đó, về sau có người đề xướng rằng tam giáo là một nhà. Đây chính là chứng cứ đáng tiếc, nhưng nhiều người không thấu hiểu nội dung triệt để, chỉ biết một chút ngoài ra mà thôi. Vào cuối đời nhà Tống, ở tỉnh Sơn Tây, có một người tà chủ họ Vương, tên Chiết, xuất thân từ nhà võ. Ông là người trung hậu, thích làm việc bố thí, cứu khổ, có tâm trắc ẩn, chịu làm phục vụ cho địa phương. Phàm là việc công đức, ông đều làm hết mình. Nhà ông có hàng ngàn mẫu đất, nhiều nhà cửa, đó là do kiếp trước tích phước nên đời này có được phước báo. Một ngày nọ, Trung Ly Quyền và Lữ Đồng Tân, hai người vân du tứ hải, khi đi qua Sơn Tây đã gặp một thôn trang có bạch khí sung thiên. Hai người biết có người thiện báo đang ở đó, nên giả làm ăn mày đến trước cửa nhà Vương Chiết xin thức ăn. Lúc đó, trời lạnh rét, Vương Chiết thấy hai vị ăn mày, sinh tâm thương hại, mới cho họ vào nhà ở tạm vài ngày. Sau đó, khi hai người cáo từ ra đi, Vương Chiết không nỡ xa lìa họ, đưa họ đến cửa ngoài. Lúc chia tay, Trung Ly Quyền lấy hồ lô ra, bên trong có rượu, đổ ra một ly cho Vương Chiết nói: "Chúng ta hai người ở trong phủ nhà anh đã khá nhiều ngày nay, lấy rượu cạn tả." Vương Chiết bèn cạn ly, cảm thấy cam lồ mát mẻ chạy vào trong bụng. Lữ Đồng Tân nói: "Tiễn khách đến ngàn dặm cũng có sự cách biệt, đến đây là ngừng. Ngày 3 tháng 3 năm sau sẽ gặp lại tại cây cầu này." Nói xong, họ lập tức bay đi. Vương Chiết về nhà cảm thấy kỳ lạ, chắc có lẽ họ là tiên. Ông tiếc nuối vì đã bỏ lỡ cơ hội cầu đảo, nhưng vẫn nghĩ rằng ngày 3 tháng 3 sang năm còn có cơ hội gặp lại.
Thời gian trôi qua nhanh chóng và rồi đến ngày 3 tháng 3. Vương Chiết đến chỗ cây cầu như đã hẹn thì hai người đã chờ sẵn ở đó. Vương Chiết cung kính chắp tay lễ bái, khẩn thiết yêu cầu được chỉ dạy pháp môn liễu sinh thoát tử và tu tiên. Hai người đã truyền dạy cho ông cách tĩnh tọa, hơi thở và cách luyện đan, đem chánh pháp của đạo giáo truyền cho Vương Chiết. Ông hoan hỉ vô cùng, lễ lại cảm tạ và hỏi danh tính của sư phụ. Một người nói mình là Kim Đồ, người kia nói mình là Song Khẩu. Vương Chiết nghe vậy thì biết họ là vị trong bát tiên, càng hoan hỉ hơn. Hai vị tiên dặn ông tinh tấn, chăm chỉ mới có thể thành tựu. Nói xong, họ rời đi. Vương Chiết vui mừng trở về nhà, không nói với bất cứ ai, kể cả vợ con về tin tức này. Ông ngụy trang làm người điên, thấy người thì chửi, gặp đồ thì đá, lúc khóc lúc cười. Người nhà đều cho rằng ông mắc bệnh thần kinh, nhưng thực ra ông vào trong phòng nhỏ để bế quan, yên lặng tu tiên. Vương Chiết bế quan 12 năm và cuối cùng ngộ đạo, sau này được gọi là Vương Trùng Dương. Lúc đó, ông đã chứng được 5 thần nông nên dùng thân phận nông dân để đến huyện Phong Lai tìm đệ tử Mã Ngọc. Ông nghĩ, năm xưa sư phụ độ mình thì hóa trang thành kẻ ăn mày, nay mình cũng hóa trang như vậy thì tiện hơn. Vậy là ông ngụy trang thành kẻ ăn mày, hàng ngày đến khất thực. Cứ như vậy một thời gian nhưng không thấy Mã Ngọc vì nhân duyên chưa thành. Mã Ngọc cũng là một đại tài chủ, có người vợ rất xinh đẹp. Mã Ngọc đã 40 tuổi mà chưa có con, điều này khiến ông không được như ý. Một ngày nọ, ông ngồi trong từ phòng than thở, vợ ông hỏi lý do. Ông nói, vợ chồng chúng ta đã hơn 40 tuổi mà chưa có con, khi tôi mất đi thì ai sẽ thừa kế di sản của chúng ta? Vợ ông nghe vậy, bèn nói, không có con, không cái, không oang gia, chúng ta là thân thành tịnh. Tại sao không học đạo để có thể liễu sinh thoát tử, có thể trường sinh bất lão? Mã Ngọc nghe vợ nói rất hay, nhưng hỏi, học với ai? Vợ ông trả lời, tôi đã gặp một người đạo nhân hiền lành, có thể theo ông ta học đạo. Tôi nghĩ ông ta chắc chắn sẽ truyền thọ pháp cho chúng ta. Mã Ngọc hỏi, người đó đang ở đâu? Vợ ông nói, xa thì ở tận chân trời, gần thì ở trước mắt. Lão ăn mày mà ngày nào cũng đến trước cửa nhà chúng ta xin ăn. Đạo hạnh của ông ta chắc chắn có lai lịch, cũng có thể vì chúng ta mà hóa độ. Nghe vậy, Mã Ngọc cảm thấy hợp lý và rất tán thành. Ngày thứ hai, Mã Ngọc kính mời lão nhân đến thư phòng, hỏi tên họ. Lão nhân nói, họ Vương, tên Trùng Dương, người Sơn Tây. Mã Ngọc gọi vợ vào, giới thiệu lão nhân. Đây là phu nhân tôi, tên là Tôn Uyên Trinh. Xin lão tiền sinh chỉ dạy. Vương Trùng Dương nói, không dám, tôi là kẻ ăn mày, sao lại làm như thế? Lúc này, Tôn Uyên Trinh bày tỏ tâm nguyện của họ. Xin lão nhân từ bi thu nhận làm đệ tử. Lão nhân đồng ý thỉnh cầu của họ. Từ đó, ông ở trong nhà của Mã Ngọc bắt đầu giảng kinh thuyết pháp. Mã Ngọc phát tâm đem tài sản trong nhà bố thí cho lão nhân Vương Trùng Dương. Dùng tài sản đó, ông thành lập một đạo tràng lớn, chiêu mộ đồng đạo, hợp mọi người tụ về. Có khoảng hơn 1000 người cùng nhau tu tiên. Điều kiện tu đạo chủ yếu có hai. Một là pháp tu thân, tức là phương pháp tu hành. Hai là tài dưỡng đạo, phải cúng dường vật phẩm cho người tu đạo. Đạo tràng đó vừa có pháp vừa có tài, cho nên mọi người yên tâm tu hành, nghe pháp hoan hỉ. Một năm sau, Vương Trùng Dương bị bệnh, toàn thân gãy lở, chảy máu, rất khó chịu. Đại chúng đệ tử nghĩ, sư phụ không có chân đạo hạnh nên mới sinh bệnh này. Ông là Bồ Tát, vượt sông còn khó giữ mình, làm sao bảo hộ chúng ta? Mọi người thầm nghĩ mà không nói ra, từ từ bỏ đi hết. Cuối cùng chỉ còn lại 7 người luôn bên cạnh Vương Trùng Dương, tắm rửa, băng bó thuốc thang. Ít lâu sau, Vương Trùng Dương khỏe mạnh trở lại bắt đầu giảng kinh thuyết pháp. 7 người đệ tử này là Mã Ngọc, Tôn Uyên Trinh, Khâu Trường Xuân, Lưu Trường Xanh, Hắc Thái Cát, Đàm Trường Trân, Vương Ngọc Dương. Mỗi người ở mỗi phòng, Mã Ngọc và Tôn Uyên Trinh cũng ở riêng vì lý do tu đạo nên không quấy rầy nhau. Đây là phương pháp đoạn dục khử ái. Trong Kinh Lăng Nghiêm có nói, tâm dục không dứt, nấu cát làm cơm. Người tu đạo nếu có tứ tưởng tâm dục thì vĩnh viễn không thành đạo nghiệp. Giống như nấu cát không bao giờ thành cơm được. Một ngày nọ, Vương Trùng Dương hóa thân đến phòng của Tôn Uyên Trinh và nói với cô rằng, con gái không chồng là oán nữ, con trai không vợ là khoáng phu. Một âm một dương không thể thiếu nhau, âm dương phối hợp mới là chân lý. Tôn Uyên Trinh vừa nghe nói liền hiểu lầm ý của sư phụ, khởi tà niệm và nổi giận, bỏ đi tìm Mã Ngọc. Khi đến cửa phòng của Mã Ngọc cười lớn nói, tôi vừa nói chuyện với sư phụ nói có người tìm con hãy trở về đi.
Thấy Tôn Uyên Trinh giận dữ, Mã Ngọc hỏi lý do. Cô thuật lại việc vừa xảy ra tỉ mỉ. Mã Ngọc bèn an ủi. Đó là tâm tư của sư phụ, khảo nghiệm đạo nghiệp của cô. Oán nữ khoáng phu là để nói rõ đạo lý vũ trụ. Chỉ có âm thì không thể sinh, chỉ có dương thì không thể phát triển. Cô đã hiểu lầm ý tốt của sư phụ, mau đến phòng sư phụ để sám hối. Mã Ngọc dẫn cô đến trước mặt Vương Trùng Dương. Tôn Uyên Trinh quỳ xuống, khóc lóc nói. Sư phụ, xin thầy hãy từ bi tha thứ cho đệ tử vô lễ. Đệ tử không ngộ được chỉ thị của sư phụ, xin sư phụ khai thị. Vương Trùng Dương nói, tu đạo phải có thắng xứ mới có thể chứng quả. Hiện tại, vùng Lạc Dương ở Hà Nam có thể xuất lộ trần nhân, nhưng tiếc là con không thể đi. Tôn Uyên Trinh hỏi, tại sao con không thể đến đó tu hành? Vương Trùng Dương trả lời, vì cô quá xinh đẹp, trên đường đi dễ bị người khác làm chướng ngại. Tôn Uyên Trinh không nói gì, bỏ về. Về đến phòng, cô quyết định hủy hoại sắc đẹp của mình. 3 ngày sau, cô trở thành một phụ nữ xấu xí, mặt đầy thẹo. Cô đến gặp sư phụ, và khi gặp, Vương Trùng Dương cười lớn nói, thật xin lỗi, cô hủy hoại nhan sắc thì tuyệt đối không có vấn đề gì. Cô ta khổ sở đến Lạc Dương tìm hang động để ở, rồi khổ tu 20 năm, cuối cùng chứng quả tiên nhân. Tôn Uyên Trinh đi không bao lâu sau, Vương Trùng Dương mắc bệnh qua đời. 6 vị đệ tử đem di thể về Sơn Tây để mai táng. Sau đó mỗi người tu hành và đều chứng quả, trở thành thất chân nhân. Hắc Thái Cát đến Hoa Sơn hành đạo, ông đục một cái động trên núi làm chỗ tu tiên. Sau khi hoàn thành, có một vị đạo nhân đến hóa động đi mất. Ông ta đục 72 cái động cũng bị người khác hóa duyên. Cuối cùng, ông lên đỉnh núi Hoa Sơn, nơi cao nhất để tu hành. Đây là nơi không ai lai vãng, biệt lập với môi trường bên ngoài. Nhờ yên tĩnh tu hành, ông cũng chứng được đạo quả. Sự tu hành của Lưu Trường Sinh thì khác với mọi người. Người ta thường đến chỗ rừng sâu nơi thanh tịnh để tu hành, uống nước suối, tâm thanh tịnh, thần thanh tịnh. Không khí trong lành cũng thanh tịnh. Nhưng ông lại đến chỗ đông người, tu hành ngay khu những cô kỹ nữ. Suốt ngày ông ở trong đám kỹ nữ, một cô kỹ nữ cắm lên mũ của ông một cành hoa. Cô kia cũng vậy, nên hàng ngày mũ của ông đều cắm đầy hoa. Về sau, người ta gọi ông là cắm hoa lão tổ. Sự tu hành của ông như vậy bị sư huynh đệ biết được. Họ đến đổ ông ra. Lưu Trường Sinh nói với các huynh đệ, các vị ngàn dặm sáo xối đến đây để đổ tôi rất cảm kích. Tôi chẳng có gì đãi, xin hãy uống một ly trà rồi đi ngay lập tức. Ông bèn dùng sức trong bụng, làm cho nước sôi lên để pha trà, mời các sư huynh đệ, biểu thị lòng cảm tạ. Lúc đó, sư huynh đệ biết rõ đạo ngầm đã thành tựu, bèn cáo từ ra đi. Khâu Trường Xuân là người tu tiên trẻ nhất trong 7 người. Vương Trùng Dương đặc biệt yêu thương ông, nên luôn luôn thử thách. Vì vậy, làm gì cũng bị sư phụ giày la, nhưng ông ta không hề nóng giận. Một ngày nọ, Vương Trùng Dương lên cơn sốt, muốn ăn thịt. Ông sai đệ tử đi mua 5 cân thịt treo trong phòng, nhưng ông không hề ăn. Ngày qua ngày, thịt thối rữa, sinh giỏi, bốc mùi khiến mọi người muốn ói. Đến một ngày, Vương Trùng Dương nói với 6 người rằng, hôm nay ta muốn mời các vị ăn thịt. Mỗi người ăn một miếng, không được nấu chín, chỉ được ăn sống. 5 người kia không dám ăn, chỉ có Khâu Trường Xuân một mình dám ăn. Ông chạy vào chỗ treo thịt, lấy xuống một miếng, từ từ bỏ vào miệng. Kỳ lạ, ông càng nhai càng thấy thơm càng ăn nhiều, nên chẳng bao lâu đã ăn hết một nửa. Lúc đó, Vương Trùng Dương nói, Trường Xuân, không được tham lam. Còn nửa số thịt đó để cho ta ăn, một thiên tiên tràng nguyền bị ông cướp đi rồi, đủ rồi, đừng ăn hết. Khâu Trường Xuân, tuổi trẻ khỏe mạnh, hành Bồ Tát đạo, chuyên làm việc lợi ích cho người. Ở một con sông lớn không có cầu nào bắc qua, mặc dù nước rất nông nhưng mặt sông rất rộng. Khâu Trường Xuân phát tâm cõng người qua sông mà không lấy tiền. Ngày qua ngày, tháng qua tháng, có một ngày nọ, trong lúc cõng một người biết xem tướng qua sông, người đó nói với Khâu Trường Xuân, gã thanh niên, tuy anh làm việc công đức, nhưng mặt của anh có tướng mãng xà, khẩu rắn, chắc chắn sẽ phải chết đói. Khâu Trường Xuân nghe vậy thì tỏ ra nhạt nhẽo, chẳng muốn sống, cho rằng số mạng mình phải chết đói thì chết sớm cho được thanh tịnh. Ông bèn đến bờ sông tìm một hòn đá lớn, mặt trên bằng phẳng có thể ngủ được, và quyết định chết đói ở trên hòn đá đó. Đến lúc sắp chết, vô duyên vô cớ, nước dâng lên ngập trên tảng đá. Từ dòng nước trôi vào một quả đào trôi ngay vào bên miệng ông. Trong lúc bất trí, ông nuốt quả đào vào trong bụng. Nhờ đó, tinh thần lập tức khôi phục lại, sức lực đầy đủ.
Ông bèn bật dậy, nghĩ rằng lần này về đến đỉnh núi không chết đói thì không được. Ông quyết định dùng sắt chế thành phòng, treo cổ lên cây, không ăn không uống, không biết đã bao nhiêu ngày. Lúc sắp chết, ông nghĩ lần này có thể giải quyết tính mạng của mình. Lúc đó, có người đi hái thuốc, thấy ông như vậy bèn hỏi: "Anh bạn phạm tội gì mà phải chịu cực hình như vậy?" Khâu Trường Xuân thuật lại lý do của mình. Người hái thuốc nói: "Ông vì trường sinh bất lão mà xuất gia tu hành, hiện tại đã xuất gia lại muốn chết đói, chẳng phải là mâu thuẫn sao? Ông phải biết chuyên tâm tu hành thì sẽ không chết." Sau đó, người hái thuốc tìm chìa khóa để mở phòng sắt. Từ đó Khâu Trường Xuân bèn tu khổ hạnh. Một ngày nọ, trời đổ tuyết, ông chú ý đến đống phân ngựa và nhận ra đó là một cái động. Ông nấp đầu đội vỏ quả bầu, dùng để ăn cơm, có thể uống nước, che mưa, chắn gió, nên gọi là bầu vạn năng. Lúc đó, nổi hứng làm thơ, ông ta làm một bài kệ: "Thân nương đống phân, đầu đội bầu, gặp được ông trời rơi lông ngỗng." Nói đến chỗ này thì có người qua đường thấy đống phân, có người lại bảo: "Sướng ra bạch khí." Người đó rất lỗ mãng, lấy ngói ném vào chỗ sướng bạch khí, ném trúng cái bầu. Tài sản duy nhất của Khâu Trường Xuân bị vỡ. Ông ta tiếp tục nói nửa bài kệ còn lại: "Một nhà ăn no, ngàn nhà oán." Miếng ngói làm vỡ tàn quả bầu lập tức chứng đạo. Vào thời nhà Nguyên, hoàng đế rất sùng bái ông, thường mời ông vào cung thuyết pháp. Về sau, Khâu Trường Xuân rất lừng lẫy, nổi tiếng trong đạo giáo. Ba vị kia là Mã Đàn Dương, Đàm Trường Chân, Vương Ngọc Dương cũng tu hành và đạt đạo quả. Do đó, người tu đạo phải ăn khổ, chịu khổ, nhẫn khổ mới có thể tu hành thành tựu. Khâu Trường Xuân là gương tốt nhất trong thiên hạ. Không có việc nào không mệt nhọc mà thu hoạch được, chẳng có chuyện vọng tưởng bánh rơi từ trên trời xuống. Tất cả đều là nhờ chân thực, nỗ lực tu hành tinh tấn. Do đó, trồng trọt một phần thì thu hoạch một phần. Những vị đã đắc đạo, thành tiên và độ hóa chúng sinh cũng đồng nghĩa với một vị Bồ Tát trong Phật giáo. Như chúng ta đã biết, Bồ Tát là những nhân vật khá phổ biến trong văn học và nghệ thuật Phật giáo. Trong nhiều câu chuyện, các cá nhân bình thường hoặc thậm chí là động vật được tiết lộ là những vị Bồ Tát vĩ đại, đã hóa thân thành nhiều hình thức khác nhau để cứu giúp những người gặp hoạn nạn khó khăn. Bồ Tát xuất hiện phổ biến trong văn hóa dân gian như một vị thần cứu độ. Bồ Tát là người giác ngộ về nỗi khổ của tất cả chúng sinh, đồng tình và thông cảm với nỗi khổ đó, phát nguyện cứu thoát chúng sinh khỏi những nỗi khổ ấy. Vì vậy, ở đời, hễ thấy ai thương người hay bố thí, cứu giúp người trong cơn hoạn nạn, thì người ấy được gọi là có tâm Bồ Tát. Bồ Tát không phải là thần thổ địa, cũng không phải là thần thành hoàng, mà tượng trưng bằng gỗ hay bằng đất, được thờ phụng ở khắp đền miếu. Chúng sinh trước khi thành Phật, tất yếu phải trải qua một quá trình làm Bồ Tát. Để làm Bồ Tát, trước hết phải có tâm nguyện lớn, chủ yếu là 4 lời nguyện. Chúng sinh vô biên thể nguyện độ, phiền não vô tận thể nguyện đoạn, pháp môn vô lượng thể nguyện học, Phật đạo vô lượng thể nguyện hành. Nghĩa là phát lời nguyện độ thoát cho vô số chúng sinh, phát lời nguyện đoạn trừ vô số lượng phiền não, phát lời nguyện học tập vô số lượng pháp môn, phát lời nguyện thành tựu Phật đạo vô thượng. Bồ Tát là danh hiệu dành cho những vị tu hành theo đạo Phật đã chứng quả. Tuy vậy, theo đẳng thứ, Bồ Tát vẫn còn thấp hơn chư Phật một cấp bậc. Vì vậy, phải tu thêm một kiếp nữa mới thành Phật, do còn muốn giác ngộ cho chúng sinh. Do đó, chư Bồ Tát vẫn giữ chức năng cứu độ mọi loài trong 3 cõi, theo ý nghĩa căn bản trong giáo lý của Đại thừa Phật giáo. Theo giáo lý Đại thừa, vị Bồ Tát là hành giả sau khi hành trì Ba La Mật Đa đã chứng Phật quả. Tuy nhiên, họ không nhập Niết Bàn khi tất cả chúng sinh vẫn chưa giác ngộ. Khái niệm Bồ Tát dùng để chỉ cho bất cứ chúng sinh nào dốc chí tu hành để đạt thành tuệ giác. Ngoài ra, còn lập lời nguyện đi theo con đường chánh đẳng chánh giác. Theo khái niệm Bồ Tát, hiểu theo một phạm chủ khác, tất cả chúng sinh đều có khả năng đắc quả thành Phật, vì đạo lý của Đức Phật không phải là đặc ân cho một hạng người riêng biệt nào cả. Như vậy, chúng ta có thể hiểu rằng một vị đã tu luyện theo đạo giáo, đắc đạo thành tiên cũng là một vị Bồ Tát trong Phật giáo. Trong Pháp Bảo Đàn Kinh có câu: Phật Pháp tại thế gian, bất ly thế gian giác, nghĩa là Phật Pháp không lìa thế gian mà tìm giác ngộ. Vì lìa thế gian mà tìm giác ngộ cũng như tìm lông rùa sừng thỏ, không thể nào có được. Trước tiên, Bồ Tát phải có đại nguyện là đại hạnh. Chúng sinh thì vô lượng, vô biên, không thể kể xiết. Bồ Tát nguyện độ hết,
không bỏ sót một ai, vừa độ hữu tình chúng sinh bên ngoài, vừa độ chúng sinh bên trong tham, sân, si, làm cho tất cả đều vào cảnh niết bàn tịch tĩnh. Nếu chưa được như vậy, Bồ Tát vẫn còn mãi độ sinh, không dừng nghỉ, và phiền não chúng sinh cũng vô tận. Thế nên, Bồ Tát nguyện đoạn diệt hết phiền não trong tâm chúng sinh và loại bỏ phiền não của chính mình để tiến gần hơn với Phật quả và xa rời phàm phu nghiệp chướng. Vì chúng sinh vô biên còn phiền não vô tận, nên Bồ Tát phải học vô lượng pháp môn cho phù hợp với căn cơ chúng sinh để dễ dàng hóa độ họ. Cuối cùng, để đạt đến cứu cánh viên mãn là Phật quả, Bồ Tát phải phát nguyện, phát đạo vô thượng, thệ nguyện hành trong quá trình tu tập và thập thế độ sinh. Bồ Tát thường thực hành nhiều đại hạnh. Trước tiên là lục độ, bố thí, trí giới, nhẫn nhục, tinh tấn, thiền định và trí tuệ. Tất cả những thứ ấy nhằm bổ túc ba la mật cho mình, vừa để độ sinh, vừa để hoàn thiện sự tu tập và vừa giúp chúng sinh ra ngoài vùng đau khổ. Bồ Tát an vui với lòng từ bi rộng lớn, không nỡ để chúng sinh chìm đắm trong biển sinh tử, nên Bồ Tát đi vào cuộc đời để hóa độ và tu hành. Ngoài ra, Bồ Tát cần có tứ nhất pháp, bố thí, ái ngữ, lợi hành, đồng sự làm lợi ích cho chúng sinh và giáo hóa họ. Bằng tài vật, lời nói và việc làm, Bồ Tát cảm hóa họ và đưa họ về chánh đạo, hoặc cùng làm việc với họ và hóa độ họ. Vì công việc độ sinh mà Bồ Tát không tự lao nhọc là Phật tử quyết đi bình an, dù cho vạn khổ, không ngừng bước chân hành giả. Bồ Tát với tứ lượng vô tâm, từ bi, hỷ, xả, phát nguyện đi vào cuộc đời để độ chúng sinh, gian lao, khổ nhọc chẳng quản, miễn sao độ được người. Điều này mỗi hành giả tu vật đều có thể làm được. Tất cả chúng ta đều có thể trở thành Bồ Tát vào đời độ sinh. Theo đó, ta có thể dùng nhiều phương tiện đi vào cuộc sống, vừa tu tập, vừa giúp bao nhiêu chúng sinh quay về bờ giác. Vì chúng sinh khổ, nên Bồ Tát tình nguyện dẫn thân hóa độ, tận tùy hy sinh lợi ích cá nhân để đem lại lợi ích cho tha nhân. Kết thúc video hôm nay, chúng ta đã cùng nhau khám phá một khía cạnh quan trọng trong triết lý của đạo Phật và đạo giáo. Tiên nhân cũng phải chịu nghiệp. Dù là những người đã đạt đến cảnh giới cao như tiên nhân hay Bồ Tát, họ vẫn không thể thoát khỏi luật nhân quả. Điều này nhắc nhở chúng ta rằng cuộc sống là một chuỗi những hành động và phản ứng. Mỗi việc chúng ta làm đều để lại dấu ấn trong cuộc đời này. Chịu nghiệp không chỉ là một khái niệm trừu tượng, mà là thực tế mà chúng ta phải đối mặt hàng ngày. Những khó khăn, thử thách trong cuộc sống chính là những bài học quý giá giúp chúng ta trưởng thành và hoàn thiện bản thân. Thay vì chối bỏ hoặc phàn nàn về nghiệp, hãy xem đó là cơ hội để học hỏi và phát triển. Từ những câu chuyện của các tiên nhân, chúng ta học được rằng, ngay cả khi đã đạt được trí tuệ cao, họ vẫn không ngừng nỗ lực để hóa độ chúng sinh và hoàn thiện bản thân. Họ trở thành tấm gương sáng cho chúng ta về lòng từ bi và sự cống hiến. Hy vọng rằng qua video này, bạn sẽ nhận ra rằng mỗi người chúng ta đều có thể trở thành một phần của quá trình chuyển hóa và cứu độ, từ đó tạo nên những ảnh hưởng tích cực trong cuộc sống. Hãy sống một cách có ý thức, tích cực và dũng cảm để không chỉ chịu nghiệp, mà còn chuyển hóa nghiệp thành những điều tốt đẹp hơn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video từ kênh Cổ Nhân. Nếu thấy nội dung hữu ích, hãy nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Hẹn gặp lại trong những cuộc hành trình tiếp theo.